8 giờ sáng, khởi đầu của một ngày làm việc trông có vẻ rất bình yên. Cà phê còn chưa kịp uống ngụm nào đúng không? Chuẩn luôn. Cốc cà phê trên bàn còn chưa kịp bốc hết khói, đột nhiên màn hình máy tính xẹt lên một cái email. Cộc lốc, không chủ ngữ, không vị ngữ, không thèm chào hỏi một câu nào luôn. Em ơi, check cho anh giá con 40HC từ Cát Lái đi Long Beach. Ám ảnh. Thật sự là một kịch bản mở đầu ngày mới vô cùng ám ảnh nhưng mà lại quá đỗi quen thuộc với hàng ngàn anh em làm nghề sale logistics ngoài kia. Chắc chắn rồi. Và cho những ai không trực tiếp làm ở tuyến đầu thì con 40HC tức là loại container 40 feet cao, cái loại mà nhét được một lượng hàng khổng lồ ấy. Nhưng mà cái đáng sợ không phải là cái email, cái đáng sợ là cái phản xạ vô điều kiện ngay sau đó của người làm sale. Cái phản xạ hộc tốc bỏ giờ bữa sáng. Đúng. 90% anh em logic sale lúc đó sẽ cắm mặt ngay vào phần mềm, lùng sục check giá khắp nơi, vắt óc nhớ xem cái hãng tàu nào đang có giá tốt nhất. Rồi cẩn thận gõ một cái báo giá, đính kèm đủ thứ lịch trình hoa mỹ, gửi đi với một niềm hy vọng tràn trề là hôm nay mình sẽ chốt được một mẻ cá lớn. Để rồi sau đó thì sao? Chuỗi thời gian chờ đợi nó bắt đầu kéo dài, trở thành một sự im lặng vĩnh viễn. Sự im lặng đáng sợ. Hoặc là đau đớn và phũ phàng hơn nữa. Vài tiếng sau, tiếng chuông điện thoại vang lên, khách nhắn lại đúng một dòng lạnh ngắt. Bên kia rẻ hơn em 50 đô rồi em nhé. Khoan đã, từ từ, 50 đô la, một lô hàng trị giá hàng chục ngàn thậm chí là hàng trăm ngàn đô la lại bị đánh rớt chỉ vì chênh lệch 50 đô la tiền cước vận chuyển. Chính xác là 50 đô. Cảm giác lúc đó nói thẳng ra là vô cùng bất lực, ấm ức lắm chứ. Người làm sale cứ vò đầu bứt tai, lật đi lật lại toàn bộ email để tự hỏi là mình làm sai ở cái khâu nào? Mình phục vụ tận răng như thế cơ mà. Sai ở đâu Sai ngay từ lúc chúng ta chấp nhận thu mình lại, đóng vai một cái máy báo giá chạy bằng cơm. Máy báo giá chạy bằng cơm, nghe chua chát thật. Nhưng nó là sự thật trần trụi. Nếu cách làm việc của chúng ta chỉ đơn thuần là nhận một yêu cầu đầu vào, rồi nhả ra một con số ở đầu ra, thì cái việc bị thay thế bởi một phần mềm, hay bị khách hàng gạt đi không thương tiếc vì 50 đô la, nó là một kết cục hoàn toàn tất yếu. Nỗi đau mất khách đó, thực ra sâu xa không hề đến từ việc giá cước của chúng ta cao đâu. Nhưng mà khoan, giá cao hơn đối thủ mà không phải là lý do mất khách. Trong cái bối cảnh kinh tế mà mọi doanh nghiệp đều đang thắt lưng buộc bụng, giá cả không phải là vua, thì là cái gì? Chẳng lẽ họ từ chối vì không thích cái font chữ mình dùng trong báo giá sao? Nghe thì có vẻ đi ngược lại với tư duy thông thường của những người bán hàng tầm trung. Nhưng hôm nay, mục đích của bản mổ xẻ này chính là đập tan tận gốc cái tư duy đó. Đập tan tư duy chuộng giá rẻ. Đúng vậy, chúng ta đang nắm trong tay một tài liệu nội bộ cực kỳ gai góc. Một bản đúc kết có tên là Tuyệt chiêu chốt forwarding. Nó được nhúng sâu vào tư duy của những bậc thầy bán hàng kiếm tiền tỷ trong ngành. Nghe sặc mùi thực chiến rồi đấy. Nhiệm vụ của cuộc trò chuyện hôm nay là bóc tách từng lớp của tài liệu này, để xem làm thế nào những người ở đẳng cấp đó có thể xóa sổ hoàn toàn cụm từ không rẻ và biến chính những điểm yếu chí mạng nhất thành đòn bẩy chốt sale không thể chối từ. Quá hấp dẫn. Nhưng mà trước khi đi sâu vào cái tài liệu gai góc này, tôi muốn ném ra một mồi nhử thế này để người nghe tự ngẫm nhé. Điều gì sẽ xảy ra nếu như tôi nói rằng việc một chuyến tàu đi chậm hơn lịch trình cả một tuần lễ lại chính là lý do tuyệt đối để khách hàng bắt buộc phải móc hầu bao chọn dịch vụ đó, thay vì đối thủ đi nhanh hơn? Chậm hơn một tuần, giao hàng trễ hơn, mà lại là một lợi thế cạnh tranh. Bất ngờ chưa? Nghịch lý tưởng chừng như điên rồ này sẽ được chúng ta giải mã ở phần sau của bài phân tích. Còn bây giờ, để không bị đào thải bởi dăm ba cái phần mềm tự động báo giá vô tri ngoài kia, người làm sale logistics phải lập tức thay đổi định vị của bản thân, từ bỏ ngay cái ghế của một kẻ chạy việc. Phải thay đổi hoàn toàn cục diện, chuyển từ định vị người phục vụ sang định vị người dẫn dắt. Người dẫn dắt. Trong tài liệu có chỉ ra một điểm yếu cốt tử của đa số dân sale logistics, đó là bị ám ảnh bởi tâm lý khách hàng là thượng đế. Khách đòi gì là răm rắp làm đấy. Khách bảo sao nghe vậy. Đúng. Khách vừa chê đắt một câu là luống cuống, mồ hôi hột đổ ra, vắt chân lên cổ chạy đi xin sếp giảm giá để giữ mối. Nhưng mà tâm lý đó xuất phát từ nỗi sợ thực tế mà anh. Áp lực doanh số cuối tháng nó đè nặng lên vai. Sếp thì giục, KPI thì chưa đạt. Khách hắt hơi một cái là mình đã cảm lạnh rồi. Nếu không chiều họ đi chỗ khác thì lấy gì mà ăn. Nhưng những siêu sao chốt sale, những người làm chủ cuộc chơi thì họ không làm thế. Họ tuyệt đối không chiều chuộng những yêu cầu vô lý chỉ dựa trên một con số. Thay vào đó, họ dùng tư duy giáo huấn. Giáo huấn? Đúng, educate khách hàng. Mục đích là để đập vỡ và thay đổi tận gốc cái nhận thức sai lệch của người đi book cước tàu. Dừng lại ngay ở cái từ giáo huấn. Nghe nó trịch thượng quá không? Ý tôi là khách hàng là người trả tiền, là người mang lại nồi cơm cho mình. Mình nhảy lên giáo huấn họ lại mắng cho là mày dạy khôn anh đấy à? Rồi cướp máy luôn thì sao?
Nó sẽ trịch thưởng nếu chúng ta lên mặt dạy đời bằng lý thuyết suông. Nhưng nó là sự khai sáng nếu chúng ta hiểu đúng bản chất vấn đề. Hãy nhìn vào thực tế ngành xem. Shipper hay người đi book tàu của các công ty xuất nhập khẩu, họ thường xuyên bị ám ảnh bởi một con số bề nổi duy nhất. Cước biển. Chuẩn. Đó là OF, Ocean Freight, tức là cước biển vận chuyển thuần túy. Họ dùng đúng cái cước biển thô đó để đi dò giá chéo, ép giá các bên. Nhưng việc của một người super sale không phải là hùa theo hay bào mòn lợi nhuận để chạy đua cái cước biển đó. Vậy việc của họ là gì? Việc của họ là thông não cho khách hàng nhìn thấy một bức tranh khổng lồ và đáng sợ hơn nhiều. Bức tranh về tổng chi phí thực tế, total cost. À, tảng bong chìm. Cước OF chỉ là cái phần vát mỏng dính nhô lên mặt nước thôi. Để tôi lấy ngay một cái ví dụ cực kỳ thực chiến trong tài liệu này ra để lột tả cái tảng băng đó. Xin mời. Tuyến Hải Phòng đi Hamburg của Đúc. Khách hàng cầm cái báo giá của chúng ta, đập bàn bảo bên em đắt hơn bên kia 50 USD, anh không đi. Lúc này sale non tay sẽ tái mặt nhắn tin khóc lóc với trưởng phòng xin discount ngay lập tức. Trong khi đó, người nắm giữ tư duy dẫn dắt sẽ làm gì? Nhưng anh hãy nhìn kỹ lại layout lịch trình đi. Layout bên em là đi direct, đi thẳng một mạch, chỉ mất 25 ngày tới Hamburg. Còn cái bên đang chào anh rẻ hơn 50 USD kia kìa, họ cho anh đi transship, đi chuyển tải qua một cảng thứ ba. Thời gian lênh đênh trên biển và nằm chờ ở cảng trung chuyển mất tới 35 ngày, tức là hàng của anh đến tay người mua trễ 10 ngày. Chậm lại, chúng ta phải đi sâu vào cơ chế của 10 ngày này. Đừng chỉ nói 10 ngày như một khái niệm thời gian đơn thuần. Cơ chế vận hành của nó là gì? Trễ 10 ngày thì sao? 10 ngày đó đối với một doanh nghiệp xuất nhập khẩu là máu, là tiền tươi thóc thật. Hãy làm một bài toán nhẩm nhé. Lô hàng trong cái container đó trị giá 100.000 đô la. 10 ngày hàng nằm phơi sương ở cảng trung chuyển là 10 ngày 100.000 đô la đó bị đóng băng. Động vốn. Đúng, là tiền lãi suất ngân hàng đang âm thầm cắn vào lợi nhuận. Là nguy cơ hàng hóa giảm chất lượng. Là rủi ro trễ hẹn giao hàng với đối tác phân phối bên Đức, dẫn đến nguy cơ bị phạt vi phạm hợp đồng lên tới hàng chục ngàn đô. Khách hàng cứ tưởng mình khôn ngoan, ép giá giỏi, tiết kiệm được 50 USD tiền cước, nhưng thực chất cơ chế đó đang đẩy toàn bộ doanh nghiệp của họ vào nguy cơ bốc hơi hàng ngàn USD. Quá thấm. Nó giống y hệt như cái bẫy mua vé máy bay giá rẻ bủa vây chúng ta mỗi dịp lễ Tết vậy. Lên mạng lùng sục, nhìn lên hệ thống thấy vé bên này chênh với bên kia có vài trăm ngàn. Mừng húm, tưởng mình vớ được món hời, bấm mua luôn. Xong sẽ đến sân bay mới ngã ngửa. Chuẩn. Đến lúc ra sân bay mới vỡ lở ra hàng tá cơ chế ngầm. Nào là bị phạt tiền hành lý quá ký gấp 3 lần bình thường. Chuyến bay thì delay liên tục, không rõ lý do. Bay hạ cánh vào lúc 2 giờ sáng nên phải thuê taxi giá cắt cổ để về trung tâm thành phố. Thậm chí là lỡ luôn cái cuộc họp ký hợp đồng làm ăn quan trọng sáng hôm sau chỉ vì đến trễ. Cuối cùng, cái mác giá rẻ ở bề nổi lại chính là cái máy đốt tiền tàn bạo nhất. Một phép ẩn dụ lột tả chính xác bản chất vấn đề. Đó chính là điểm khác biệt cốt lõi mà chúng ta cần phân định rõ ràng. Sale tầm thường mang cước tàu thô ra chợ bán như bán mớ rau. Còn super sale đi bán sự an tâm và bán giải pháp quản trị rủi ro tài chính. Bán giải pháp? Đúng. Khi chúng ta chứng minh được cơ chế nhân quả giữa việc tiết kiệm 50 USD tiền cước và nguy cơ mất hàng ngàn USD tiền rủi ro, khách hàng tự khắc sẽ im lặng, gật gù và ngoan ngoãn. Khoan đã, dừng lại một chút. Lý thuyết phân tích rủi ro thì nghe rất bùi tai, nhưng thực tế phũ phàng là khách có bao giờ tự khai ra rủi ro nội bộ của họ đâu. Thường là họ giấu nhẹm đi. Rõ ràng, chẳng lẽ mình nhấc máy lên hỏi anh ơi, dòng tiền công ty anh dạo này có ổn không? Có đang nợ ngân hàng không? Họ chửi cho mất mặt ngay. Một câu hỏi rất hay, và đó chính là lúc chúng ta phải ngừng ngay cái phản xạ chỉ biết trả lời báo giá vô điều kiện để chuyển sang chế độ điều tra viên. Tức là đặt câu hỏi để bóc trần lớp mặt nạ nhu cầu của khách. Bóc trần mặt nạ. Tài liệu chỉ rất rõ, nhận được yêu cầu xin giá, tuyệt đối không được cắm đầu chạy đi check giá ngay, phải bốc máy lên gọi lại ngay lập tức. Đọc vị tâm lý. Cụ thể là mình phải bóc trần những cái gì? Chúng ta phải moi bằng được mong muốn cốt lõi đằng sau sự hối thúc đó. Ví dụ, hãy hỏi về đêm dead. Khách thực sự thèm khát cái gì? Có phải họ đang cần một khoảng thời gian free time khổng lồ, ví dụ như 14 đến 21 ngày đêm dead lâu bãi tại cảng đích không? Cho những ai chưa rõ thì đêm dead chính là cái mốc thời gian vàng ngọc để khách hàng thong thả rút hàng, đem vỏ container rỗng trả lại mà không bị hãng tàu phạt tiền triệu mỗi ngày. Chính xác. Hoặc nếu đây là lô hàng máy móc thiết bị dễ vỡ, giá trị cao, thì cái họ cần nhất không phải là cước rẻ mà là chính sách đền bù và bảo hiểm nếu xảy ra sự cố. Khi ghét bị hỏi dò, họ đang bận sắp mặt với đống giấy tờ hải quan, tự nhiên có một người sale gọi điện hỏi lăng nhăng về kế hoạch kinh doanh. Họ sẽ sừng cồ lên bảo, mày tọc mạch làm gì? Việc của mày là báo giá, rẻ thì anh đi, đắt thì anh nghỉ.
Làm sao để moi thông tin mà không bị ăn chửi? Họ sẽ phản ứng tiêu cực nếu chúng ta hỏi một cách vô duyên như kiểu cung cấp thông tin một chiều. Ở đây, tài liệu đưa ra một chiêu độc, đòn bối cảnh so sánh. Bối cảnh so sánh là sao? Chúng ta không hỏi cung, chúng ta hỏi để tham mưu. Thay vì chọc ngoáy vào nội bộ, hãy mượn bối cảnh thị trường. Hãy hỏi khéo, anh ơi, lô này anh đã check trực tiếp với hãng tàu nào chưa? Hay anh đang tham khảo lịch trình qua bên forwarder nào rồi? Họ đang báo anh đi mấy ngày, để em tìm cái layout tối ưu hơn cho anh. Để em tìm layout tối ưu hơn cho anh. Một cái cớ quá hoàn hảo. Nó tạo cho khách hàng một cảm giác an toàn rằng người sale này đang đứng chung chiến hào với mình, đang cố gắng đấu lại cái báo giá kia để mang lại lợi ích cho mình. Chính xác. Nhưng sâu xa hơn, cơ chế của câu hỏi này là một đòn bẩy tâm lý chết người. Nó êm ái ép khách hàng phải tiết lộ thông tin của đối thủ cạnh tranh. Biết địch bất ta. Đúng vậy. Khi chúng ta biết địch biết ta, biết chính xác khách đang cầm trên tay báo giá của ai, đi hãng tàu nào, lịch trình bao nhiêu ngày, thì chúng ta nắm hoàn toàn đằng chuôi. Sẽ không bao giờ bị khách hàng diễn kịch, dùng đòn gió, nát giá bằng những con số ảo do họ tự vẽ ra để dọa dẫm ép giá chúng ta nữa. Thật sự là dẫn dắt tâm lý ngay từ câu chào đầu tiên. Quá đỉnh! Vậy thì bây giờ chúng ta hãy quay trở lại với cái open loop lúc nãy đi. Cái bẫy tàu chậm mà tôi đã thả thính ở đầu bài phân tích sâu này. Làm thế nào mà giao hàng chậm lại trở thành mồi nhử chốt sale? Đây có thể nói là phần bùng nổ và tinh túy nhất trong toàn bộ tài liệu. Cái khoảnh khắc mà tư duy logistics vượt ra khỏi giới hạn của việc bốc vác vận tải thuần túy để thăng hoa thành nghệ thuật quản trị dòng tiền đỉnh trào. Anh em hình dung một cái tình huống éo le thế này nhé. Khách hàng đang hối thúc điên cuồng, cháy nhà đến nơi rồi, cần lô hàng xuất đi Mỹ gấp. Nhưng xui xẻo thay, trong tay chúng ta lúc này không có một cái space nào, không có một chỗ trống nào của tuyến tàu nhanh đi thẳng trực tiếp 15 ngày cả. Tuyến direct đã full chỗ. Vũ khí duy nhất, cái phao cứu sinh duy nhất chúng ta có trên tay là một tuyến tàu transit đi vòng vèo, mất tới 22 ngày. Tức là hàng sẽ đến trễ hơn hẳn một tuần so với kỳ vọng. Một kịch bản cầm chắc phần thua trong mắt những tay mơ. Đa số sale lúc này sẽ buông xuôi, cắn răng người báo giá kèm một câu xin lỗi yếu ớt và chuẩn bị sẵn tinh thần bị khách hàng mắng té đát. Nhưng super sale thì lật ngược thế cờ bằng cơ chế nào? Anh em nghe thật kỹ cơ chế này nhé. Giá của tuyến tàu 22 ngày này do đi chậm nên rẻ hơn tuyến direct 200 USD cho một container. Bậc thầy chốt sale sẽ không xin lỗi. Họ nhấc máy lên, dõng dạc nói: anh ơi, đúng là cái tàu này đi mất 22 ngày, nó sẽ cập cảng chậm hơn tàu direct 7 ngày. Nhược điểm chí mạng của nó là thế, nhưng đổi lại, giá cước mềm hơn hẳn 200 USD mỗi con. Và quan trọng nhất, bí mật nằm ở đây. 7 ngày hàng linh đinh trên biển chậm trễ, đó lại chính là 7 ngày anh được sử dụng một kho di động miễn phí trên đại dương. Khoan, một kho di động miễn phí. Từ từ đã, dừng lại để phân tích chỗ này. Khách hàng đang sôi máu vì hàng về trễ, nhưng thực chất mình lại đang đóng khung lại vấn đề, biến nó thành việc mình đang cho họ mượn nguyên một cái kho khổng lồ trên biển mà không thu một đồng phí lưu bãi nào. Cơ chế dòng tiền của nó cực kỳ ví diệu. Hãy phân tích sâu vào bản chất dòng tiền ở Mỹ. Chi phí lưu kho tại Mỹ hiện nay đắt cắt cổ, có thể lên tới 150 đến 200 đô la mỗi ngày. Hàng đến sớm, nếu đối tác bên kia chưa kịp dọn kho để nhận, thì khách hàng sẽ phải chịu trận trả cái khoản phí lưu bãi khổng lồ đó. Ồ, ra là vậy. Bằng việc hàng đi chậm 7 ngày, khách hàng né được hoàn toàn rủi ro lưu kho. Chưa hết, tùy thuộc vào điều khoản thanh toán, dòng tiền xoay vòng của họ tự nhiên có thêm 7 ngày ân hạn để thở, chưa phải thanh toán tiền hàng vội. Dừng lại ngay đoạn này. Tôi đóng vai người nghe phản biện luôn. Tôi biết chắc 90% anh em nghe đến đây sẽ nảy số thắc mắc. Lỡ lô hàng đó là hàng nông sản tươi sống, sầu riêng, thanh long, trễ 7 ngày là nó thối rữa hết thì sao? Hay hàng thời trang mùa vụ đang vội ra mắt bộ sưu tập? Áp dụng cái kho di động này có mặc khách bắt đền cho bán nhà à? Một sự phản biện tuyệt vời. Và đó chính là lý do vì sao ở phần trước, chúng ta đã bắt buộc phải hỏi cái câu mục đích lô hàng này của anh là gì? Nếu chúng ta đã điều tra ra đó là hàng nông sản dễ hỏng, hàng thời trang chạy deadline, thì tốc độ là mạng sống. Tuyệt đối không dùng bài toán kho di động. Vậy nó dành cho ai? Bài toán kho di động miễn phí này là vũ khí tối thượng dành riêng cho hàng tồn kho thông thường. Hàng vật liệu xây dựng, hàng gia dụng, nơi mà thời gian không phải là sinh tử, nhưng dòng tiền và chi phí lưu kho mới là cục máu đông cần giải quyết. Tuyệt vời! Khách hàng từ chỗ bực tức vì tàu đi chậm, tự nhiên thấy mình vớ được một món hời tài chính quá lớn. Rõ ràng, không có tuyến tàu nào là tuyến tàu xấu cả. Chỉ có người làm sale không đủ trình độ để vẽ ra cái cơ chế sinh lời thực sự của nó mà thôi. Biến điểm yếu, trị 7 ngày, thành một giải pháp tối ưu tài chính. Ngôn ngữ của dòng tiền. Đó là ngôn ngữ duy nhất mà các chủ doanh nghiệp tôn trọng. Khi chúng ta nói ngôn ngữ đó, chúng ta thoát khỏi cái bóng của một nhân viên sale cước tàu quèn.
Chúng ta vươn lên đứng ngang hàng với họ như một đối tác chiến lược. Và để đứng ngang hàng vững chãi như thế thì cái tâm thế lúc đàm phán chốt hạ phải cực kỳ sắc bén. Trong tài liệu, họ gọi đây là tâm thế chùm cuối. Phải loại bỏ ngay lập tức một cụm từ độc hại ra khỏi cửa miệng. Đó là cái văn mẫu này nè. Dịch vụ bên em không rẻ nhưng... Ôi, đụng chạm thật sự. Có bao nhiêu người ngoài kia ngày nào cũng tụng cái văn mẫu này. Anh ơi, giá bên em không rẻ nhưng đi an toàn lắm. Hay là bên em không rẻ nhưng nhân viên ngoan, support nhiệt tình lắm. Xin khẳng định, nói câu đó ra là hành động tự sát trên bàn đàm phán. Tự sát luôn. Đúng. Cơ chế tâm lý ở đây là gì? Vô hình chung, ngay khi cụm từ không rẻ thoát ra khỏi miệng, não bộ của khách hàng ngay lập tức ghi nhận một tín hiệu phòng thủ. Chúng ta đã tự thú nhận rằng, đúng, tôi đang bán đắt đấy. Tôi đang định lấy của anh nhiều tiền hơn giá trị thực đấy. Nó là một sự ngụy biện cực kỳ yếu ớt. Vậy để phá vỡ cái tâm thế phòng thủ đó, chúng ta phải nói gì? Làm sao để lật ngược thế cờ? Phải thay đổi hoàn toàn ngôn từ. Hãy nhìn thẳng vào vấn đề và khẳng định với một chất giọng đanh thép. Giá bên em cực kỳ tương xứng với chất lượng rủi ro được loại trừ. Tương xứng với chất lượng rủi ro được loại trừ. Nghe uy được hẳn. Và đừng chỉ nói mồm, hãy gửi ngay một bảng so sánh song song. Cột A là giá rẻ của đối thủ kèm theo 3 rủi ro ẩn. Cột B là giá của chúng ta. Và mang vũ khí hạng nặng ra. Bằng chứng cam kết đền bù 100% nếu phát sinh rủi ro roll tàu, tức là hàng bị rớt lại cảng, chờ chuyến sau do lỗi của forwarder. Chúng ta có đội trực chiến 24/7 tại cảng để thông quan ngay trong đêm. Khi con mắt khách hàng nhìn thấy chữ cam kết đền bù 100%, não bộ họ lập tức tiết ra hormone an tâm. Đó mới là cơ chế chốt sale thực sự. Đẳng cấp. Cái sự bảo kê tuyệt đối đó, cảm giác an toàn đó. 50 USD chênh lệch rẻ mạt kia liệu có mua được không? Không bao giờ. Đó chính là tâm thế của người làm chủ cuộc chơi. Chúng ta đang mang giải pháp đi cứu cả một chuỗi cung ứng của doanh nghiệp, giúp họ tránh khỏi thảm họa đứt gãy trị giá hàng ngàn đô la, chứ không phải xách giá đi xin xỏ từng cái cooking lẻ tẻ. Chính xác, là mang giải pháp đi cứu chuỗi cung ứng. Và anh em biết không, cái cảm giác cứu được cả một chuỗi cung ứng ấy, nó là một thứ dopamine gây nghiện khủng khiếp của nghề sale logistics này. Cảm giác mình là người hùng thầm lặng. Và nếu anh em đang nghe thấy máu nóng dồn lên não, nếu anh em khát khao liên tục được nạp cái lượng dopamine tư duy cực gắt như thế này mỗi ngày để làm chủ mọi bàn đàm phán, thì đây là lúc hãy dừng lại một nhịp và nhấn nút đăng ký ngay kênh Đời Sale Logistics. Đây là nơi duy nhất bóc trần mọi ngóc ngách, mọi cơ chế ngầm của nghề mà không một cuốn sách giáo khoa đại học nào dám dạy. Đăng ký ngay để vĩnh viễn không bao giờ phải chịu nhục trước câu nói bên kia rẻ hơn em 50 đô nữa. Một sự bùng nổ đầy nhiệt huyết. Nếu chúng ta tĩnh tâm lại và tổng kết bức tranh toàn cảnh của bài phân tích sâu ngày hôm nay, một sợi chỉ đỏ xuyên suốt hiện ra rất rõ ràng. Kỹ năng chốt sale đỉnh cao trong nghề không bao giờ nằm ở việc khéo ăn khéo nói hay lươn lẹo giấu giếm rủi ro về lịch trình. Là việc đứng bên cạnh soi đèn pin để khách hàng tự ngộ ra cái bẫy dưới chân họ. Không sai. Nhiệm vụ tối thượng là bóc tách từng lớp sương mù của cái gọi là cước biển rẻ, giúp khách hàng nhìn trực diện vào một sự thật cốt lõi. Tiết kiệm vài chục đô la ở bề nổi hoàn toàn có khả năng kéo theo một chuỗi thảm họa đứt gãy cung ứng liên hoàn. Một cái giá quá đắt. Tiền lưu bãi, tiền kẹt vốn, tiền mất uy tín với đối tác nước ngoài. Một bài toán chi phí khổng lồ và người sale xuất sắc là người duy nhất đứng đó, giang tay cản họ lao xuống bờ vực. Một sự chuyển đổi góc nhìn thực sự ngoạn mục. Vậy thì người nghe thân mến, những người anh em thiện lành đang chiến đấu ngoài kia, hãy tưởng tượng lại cái viễn cảnh ban đầu. Sáng ngày mai, lại là 8 giờ sáng, máy tính lại tinh tinh một cái email. Em ơi, check cho anh giá con đi Mỹ. Đừng hoảng hốt, hãy hít một hơi thật sâu. Đúng. Đừng vội vã cắm mặt vào phần mềm check giá như một cái máy chạy bằng cơm nữa. Hãy tự tin nhấc điện thoại lên, đặt ra những câu hỏi sắc bén nhất về dòng tiền, về mục đích cốt lõi của lô hàng và bắt đầu khai sáng cho họ bằng chính cái tư duy của một chuyên gia giải pháp tài chính logistics. Chúng ta bán sự an tâm bảo toàn dòng tiền, chúng ta không bán chỗ trên tàu. Chốt lại là như vậy. Và trước khi khép lại bản mổ xẻ bùng nổ này, để lại cho anh em một suy nghĩ thế này, một bài tập về nhà để tự chiêm nghiệm. Tối nay, sau khi tắt máy tính, hãy mở lại danh sách những khách hàng đã từ chối và rời bỏ chúng ta trong tháng trước. Nhìn thật sâu vào từng cái tên. Hãy tự hỏi, có bao nhiêu người trong số họ thực sự bỏ đi vì giá của chúng ta quá đắt? Và có bao nhiêu người thực chất đã rời đi vì chính bản thân chúng ta đã hoàn toàn thất bại trong việc chứng minh cho họ thấy lựa chọn một đối thủ giá rẻ hơn mới chính là quyết định sai lầm và tốn kém nhất mà doanh nghiệp của họ từng làm. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.